Nghi án chồng giết vợ ở Sài Gòn chở xác về quê mai táng. Chồng giết vợ rồi bỏ vào thùng nước ở Sài Gòn. Cắt cổ tay của vợ xong, nghi can bế nạn nhân bỏ vào thùng nước cho chết ngạt, rồi đi làm như không có chuyện gì xảy ra. Ngày 4 tháng 7, Công an huyện Nhà Bè cho biết đang hoàn tất hồ sơ chuyển nghi can Nguyễn Văn Nghĩa, 42 tuổi quê Tiền Giang lên Công an thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ hành vi giết người. Theo cơ quan điều tra, Nghĩa và vợ là Nguyễn Thị Thanh Giang, 42 tuổi, chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh sống từ lâu. Cả hai cùng làm nghề mổ heo và được chủ cho mượn nhà ở đường Đào Sư Tích, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh để sinh sống. Tối ngày 30 tháng 6, Nghĩa đi nhậu xỉn rồi về nhà ngủ say. Khoảng 1 giờ 20, bà Giang sau khi chuẩn bị xong đồ nghề, gồm 2 con dao Thái Lan, thì vào phòng gọi chồng dậy đi làm. Nghĩa vì quá say nên không dậy, hai bên xảy ra mâu thuẫn. Người chồng sau đó cầm dao rạch nhiều nhát vào tay khiến vợ mất nhiều máu. Nạn nhân bò vào nhà vệ sinh. Nghi can bỏ mặc vợ rồi đi ra ngoài. Một lúc sau vào nhà vệ sinh thì thấy vợ ngất xỉu. Ông ta bế bỏ vô thùng nước màu xanh cao khoảng 1,2 mét, khiến nạn nhân tử vong vì ngạt. Sau đó người chồng lau sạch các vết máu vương vãi trên nền nhà, rồi chạy xe đến chỗ làm như không có chuyện gì xảy ra. Khi nhân viên chấm công hỏi bà Giang đâu, thì nghi can trả lời vợ mệt nên xin nghỉ một bữa. Khoảng 5 giờ sáng, con trai của nạn nhân học lớp 9 tỉnh giấc phát hiện vụ việc và gọi cha về nhà gấp. Người chồng về đến nơi liền ôm thi thể vợ ra ngoài lau vết máu, rồi nói với con trai và những người có mặt rằng vợ tự tử và xin chủ nhà cho tổ chức đám ma. Không được tổ chức ma chay ở Sài Gòn, người chồng thuê xe chở thi thể vợ về quê để lo hậu sự. Nghi can đến Ủy ban Nhân dân xã Tân Phước, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, xin khai tử cho nạn nhân. Trước sự mập mờ về cái chết của người phụ nữ, Công an huyện Gò Công Đông nghi ngờ và không chấp nhận cho chôn cất, đồng thời thông báo lên Công an thành phố Hồ Chí Minh nhờ xác minh vụ việc. Nhận tin báo, Công an huyện Nhà Bè đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh chia làm 2 tổ công tác nhanh chóng vào cuộc điều tra. Tổ thứ nhất có mặt tại ngôi nhà khám nghiệm hiện trường, thu nhập chứng cứ. 20 giờ ngày 1 tháng 7, tổ thứ hai đến Tiền Giang phối hợp với các đơn vị khám nghiệm tử thi. Đến 5 giờ sáng hôm sau, lực lượng chức năng xác định nạn nhân bị nhiều vết cắt sâu ở hai bên cổ tay, gân tay đứt lìa. Nếu một vụ tự tử bình thường khi nạn nhân cắt đứt một gân tay, thì không thể dùng tay bị thương cắt tay còn lại. Một điều tra viên nhận định, từ những chi tiết bất thường, lực lượng chức năng nhận định đây là vụ án giết người dựng hiện trường giả. Người chồng là đối tượng bị nghi ngờ nhiều nhất. Trong quá trình điều tra, người chồng liên tục quanh co chối tội và cho rằng vợ mình từng trầm cảm, đã tự tử một lần nhưng thất bại, phải mất nhiều giờ bằng những phương pháp nghiệp vụ. Lực lượng chức năng buộc nghi can thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Ông ta khai do có người tình bên ngoài, còn với điều kiện kinh tế khó khăn nên vợ chồng hay xảy ra cãi vã. Trong lúc bực tức vì vợ cằn nhằn chuyện ăn nhậu nên hung thủ đã ra tay sát hại vợ. Người này tỏ ra hối hận khóc lóc xin về nhà lo hậu sự cho vợ nhưng không được công an đồng ý.